Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay mình lên bộ mâm vỏ 18 inch, mâm vỏ grab địa hình đồ cho tất cả dòng xe bán tải. Đây là năm 18 inch kết hợp bộ vỏ AT Silent gai địa hình rất là hầm hố, có trình độ luôn. Và các bạn ơi, anh em nào muốn độ hoặc lên mâm lốc mới thì liên hệ mâm lốc Phát Đạt nhé. Số điện thoại 0987371214. Phát Đạt đang làm tại thành phố Hồ Chí Minh, đối diện trường dạy bác sĩ tiến bộ nhé. Rồi mình chuẩn bị ráp mâm bọt ra thành phố luôn, sau lòng sông 18 Sa Linh Việt Nam. Vừa xong 3 bánh nhìn đẹp không các bạn. Và em trai này đang trên mâm có nhiều viên nổi màu đỏ rất là đẹp luôn. Khi nó chạy cái chữ nổi nó sẽ rất là đẹp luôn các bạn ơi. Tiếp tục còn một bánh vô luôn. Mình rất phát đây giờ mình chỉ dùng tay thôi và mình lại lên bánh thôi. Bạn thấy sao ạ? Xong nhìn rất là đẹp nổi bật luôn. Chuẩn bị gửi cho anh trai ngoài thành phố Huế nhé. Chuẩn bị xong ship bên dành cho chỉ việc tháo 4 bánh cũ lẫn 4 bánh mới vô là vậy thôi. Ok con chê. Cảm ơn em trai đã ủng hộ em nhé.